kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Hôm nay mình sẽ chia sẻ anh em một cái mà liên quan đến việc làm YouTube. Như vậy thì sau khi chúng ta đạt được mốc 100.000 sub thì mình có đã một cái video chia sẻ các bạn cách đòi nút bạc như thế nào rồi. Và ngày nay thì mình cũng sẽ chia sẻ thêm một cái vấn đề nữa cũng khá là quan trọng đối với các bạn làm YouTube, đó chính là việc xin dấu tích, hay đúng chuyên môn nó gọi là checkmark, hay còn thuật ngữ của YouTube gọi là huy hiệu xác minh kênh. Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem cái vấn đề này như thế nào. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ hiểu một chút về cái gọi là huy hiệu xác minh kênh như thế nào. Ví dụ như kênh của mình đây, Văn Hóng Lazada, kênh này thì chưa được xác minh và nó chưa có dấu tích. Nhưng mà ví dụ mình search một số kênh như là Pop Music này. Đó. Chúng ta sẽ thấy nhá, có một số kênh nó sẽ có dấu tích như này. Đó, từ xem nào. Cái này không có nhỉ. Xem nào. Đoàn Hồng Giang đi, xem kênh của chú Giang có hình dấu tích này. Đây, mình sẽ lấy kênh của chú Giang chẳng hạn. Đây. Ví dụ nhé, kênh của chú Giang thì anh em sẽ thấy rằng bên cạnh chữ kênh là Đoàn Hồng Giang sẽ có một dấu tích ở đây. Và cái dấu tích này nó cũng khá là quan trọng. Theo một số thông tin mình tìm hiểu được thì cái dấu tích này nó liên quan đến vấn đề về, đặc biệt là liên quan đến giới nghệ sĩ chẳng hạn, các kênh về nghệ sĩ hay các kênh về thương hiệu. Thì cái dấu tích này nó như là một cái xác thực của YouTube về cái tài khoản kênh này, là những cái kênh nó rất là nổi bật hơn so với cộng đồng. Đó, đại khái là nó khác biệt thì nó sẽ rất khác biệt. Đó, nó có dấu tích để anh em nhìn thấy không? Đó. Và ngày nay chúng ta thử xin dấu tích YouTube đối với kênh của mình xem như nào, liệu xem là có xin được hay không nhá. Rồi, và trong quá trình mà đi tìm hiểu về cách xin dấu tích như nào thì mình có search được một báo có nói về cái việc mà YouTube thay đổi chính sách xác minh kênh, tức là huy hiệu xác minh kênh, bắt đầu thay đổi từ tháng 9 năm ngoái anh em. Bây giờ là tháng 6 năm 2020, như vậy gần một năm rồi. Đây, YouTube nó bắt đầu nó có những cái chính sách thay đổi về cái chương trình xác minh kênh dành cho những nhà sáng tạo creator, và các kênh mới thì sẽ khó kiếm được dấu tích hơn. Đấy, đây này, đại khái mình sẽ tóm tắt nội dung cho anh em xem về bài báo này nhá. Ở đây này, bất cứ kênh nào mà có trên 100.000 sub thì có thể xin được dấu tích xác minh. Nhưng mà cái việc mà xin được dấu tích này thì nó sẽ khó khăn hơn bắt đầu từ tháng 9 năm ngoái. Đây này, gồm các kênh về các nhạc sĩ, ca sĩ, nghệ sĩ và rất nhiều các cái nhóm khác. Đó. Và chương trình xác minh kênh này thì nó có vai trò rất quan trọng đối với những người sáng tạo. Một khi kênh đã được xác minh thì nội dung của người sáng tạo sẽ được xuất hiện trong đề xuất khi người ta tìm kiếm các video, và các kênh mà không thỏa mãn tiêu chí này sẽ bị YouTube gỡ huy hiệu xác minh kênh. Đó, đại khái là nếu mà có huy hiệu xác minh kênh thì mình sẽ khả năng ăn đề xuất được YouTube nó dễ hơn. Đó, nên việc xin được dấu tích là cũng rất quan trọng luôn, nhìn nó cũng chuyên nghiệp. Đây này, mình sẽ tóm tắt qua một chút các nội dung này. Các quy định mới về xác minh tài khoản là một trong những động thái của YouTube nhằm quản lý hơn các vấn đề về tìm kiếm và đề xuất, một trong những khía cạnh mà YouTube đang gặp khá nhiều cái rắc rối trong thời gian vừa qua. Đó. Và YouTube cũng nhấn mạnh rằng phiên bản di động sẽ không hiển thị bất cứ dấu tích nào do các YouTuber sử dụng ảnh chụp. Có một số người họ lách luật bằng cách là họ tạo ra một cái ảnh cover và làm fake một cái dấu tích, khiến cho khi người ta search các kênh ấy, người ta sẽ thấy rằng bên cạnh tên kênh nhá, thì nó sẽ cũng có dấu tích, mà dấu tích cái dấu tích fake. Và đặc biệt anh em sẽ thấy cái dấu tích fake này khá nhiều trên Facebook. Mình thấy rất nhiều anh em để avatar này, sau ở trong cái avatar có luôn cái dấu tích chữ V ấy, đó là một cách fake. Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta không cần để fake, mà chúng ta sẽ đi xin thực luôn xem có xin được không nhá. Rồi, thì mình sẽ đánh luôn vào đây, huy hiệu xác minh kênh YouTube, nó gọi là checkmark này anh em. Đây. Ở đây mình có tìm thêm được một số các quy định về xác minh mới của Metube. Metube là một trong những cái network khá lớn ở Việt Nam. Ở đây thì các bạn Metube cũng có chia sẻ một số các cái kinh nghiệm khi mà đang xin cái huy hiệu xác minh kênh như này. Thứ nhất là các kênh phải có những cái điều kiện này thì mới được huy hiệu này. Đó chính là tính chân thực, tức kênh bạn phải đại diện cho người sáng tạo, thương hiệu hoặc là pháp nhân có thật đúng như kênh. Và YouTube nó sẽ xem xét nhiều yếu tố để xác minh, như là cái thời điểm tạo kênh. Đó. Và kênh các bạn phải hoàn chỉnh, tức là sẽ phải có kênh phải không để là phải public này, không được private này, có thông tin mô tả, có biểu tượng kênh, nội dung, và đặc biệt là phải đang hoạt động trên YouTube. Đó, chứ không phải là cứ có 100.000 sub là các bạn xin được dấu tích đâu. Và các điểm khác biệt
khi kênh các bạn cần xác minh là tên kênh là duy nhất và không trùng với ai, dùng hình ảnh chất lượng cao, tùy chỉnh kênh và bố cục rõ ràng. Đấy, nói chung là mình nhìn thấy kênh mình thì đủ đáp ứng được các cái nhu cầu này rồi. Bây giờ phải đi xin xem như nào. Rồi bây giờ xin dấu tích ở đây có luôn. Đây rồi, mình sẽ lấy luôn cái link đầu tiên này. Chúng ta xem nhá. Rồi cái kênh này cái này thì đúng là của Google rồi, supportgoogle.com, xịn, không phải web fake. Đây rồi, huy hiệu xác minh kênh này mình sẽ cho to ra. Khi các bạn nhìn thấy biểu tượng xác minh dấu tích hoặc là tích tròn, tích vuông bên cạnh tên của một kênh YouTube thì nghĩa đó là cái YouTube đó xác minh kênh đó. Và để đăng ký xác minh thì kênh của mình, hiện tại mình đang dùng cái tài khoản kênh của Văn Hóng thì đã đủ điều kiện. Và nếu các bạn thấy biểu tượng đi kèm trên kênh của mình thì nghĩa là kênh bạn cũng đã xác minh. Còn nếu mà chưa thấy dấu biểu tượng tích trên kênh của mình thì hãy gửi đơn đăng ký ngay. Đây, có một chút giới thiệu về cái huy hiệu xác minh kênh này. Giống như của Metut thôi. Cách tạo điểm nhấn này, dùng tên kênh độc đáo này, đó, tùy chỉnh rồi. Khá là mình thấy kênh ở đây có rất nhiều các nội dung như Metut vừa nói này, như kênh là chính chủ này, phải đại diện cho chính mình này, kênh phải hoàn chỉnh này, trạng thái công khai, có biểu tượng, có mô tả các kiểu, nói chung đầy đủ. Và làm sao để mà khi mà YouTube xét duyệt thấy cái hiệu xác minh kênh để duyệt cho các bạn, thứ nhất là kênh các bạn phải có cái tên kênh nó phải thú vị và không vi phạm như là kênh người lớn rồi kênh phim ABC chẳng hạn, thì khả năng là sẽ không được duyệt. Thế tốt nhất là các bạn có thể dùng tên chính của mình, chẳng hạn kênh người sáng lập kênh này, hay là kênh về kênh nội dung của kênh, chẳng hạn như là kênh ăn uống, kênh đập phá chẳng hạn đó. Và thứ hai nữa, điều kiện hết sức quan trọng ngoài cái tên khi chúng ta name channel chẳng hạn, tiếp theo đó chính là cái biểu tượng của kênh, chính là cái avatar các bạn. Tất nhiên các bạn làm cái avatar nó phải độ phân giải cao, đó, thể hiện được cái tính chuyên nghiệp, chung càng đẹp càng tốt. Và thứ hai nữa là cần tùy chỉnh kênh và bố cục thì phải mang lại nhiều cái hợp lý. Đấy, phần đó như thế nào thì mình sẽ đây, ví dụ như mình sẽ lấy luôn kênh của mình đây cho anh em preview xem liệu kênh này có xin được huy hiệu xác minh kênh hay không. Thứ nhất, mình đã đặt đủ điều kiện là chúng ta đã có 100.000 lượt sub rồi. Cái điều kiện này là bắt buộc nha anh em. Chứ anh em mà kênh chỉ khoảng 1-2.000 mà xin dấu tích thì khó lắm anh em. Trừ một số kênh thương hiệu rất là đặc biệt, hoặc là những nghệ sĩ họ đã rất nổi tiếng rồi, và khi tham gia YouTube thì đại khái là YouTube cũng muốn mời nghệ sĩ đó họ như là tham gia YouTube ấy, chẳng hạn. Thì anh em sẽ thấy rất nhiều kênh, ví dụ như kênh đặc biệt về artist, nghệ sĩ hay musical, một số kênh thì nó đã có luôn dấu tích hình biểu tượng hình nốt nhạc ấy. Kênh đó cũng là một kênh gọi là kênh thương hiệu nghệ sĩ. Còn đây mình gọi là những cái bạn creator làm về YouTube vlog chẳng hạn thì xin dấu tích chữ V thôi. Đó, điều kiện đầu tiên là chúng ta phải có 100.000 lượt đăng ký này. Thế mình sẽ nói qua một chút về cái nội dung. Ví dụ kênh phải chính chủ, tất nhiên là kênh không phải là kênh re-up, tức là lấy video của người khác up đi up lại chẳng hạn, hoặc là lấy của người ta về làm trên kênh của mình ấy, thì đó là không phải chính chủ. Và thứ hai nữa là nội dung thì phải có up thường xuyên. Đây, ví dụ anh em thấy này, kênh này của mình thì up video thường xuyên rồi, daily, anh em xem thấy rồi rất nhiều chủ đề game, chủ đề thời sự, về review sản phẩm, khá nhiều thứ luôn, các cái chia sẻ cái hay ho tốt thú vị cuộc sống. Rồi cái phần mà quan trọng nữa đó chính là cái phần mà đây, ảnh của kênh đây mình có đại hiện rõ ràng đây, có avatar này, ảnh này thì độ phân giải là 800x800 pixel, ảnh bìa này cũng có này. Đó, tùy chỉnh kênh anh em có thể sắp xếp lại cái phần tùy chỉnh kênh đây, nó có nhiều thứ lắm. Tùy chỉnh kênh đây là chúng ta sẽ có là những cái phần mà liên quan đến danh sách này, đó, nó rất nhiều thứ luôn đây này, nhiều thứ lắm anh em. Playlist các thứ đây này, hoặc là tùy chỉnh về các cái gọi là contact, về chúng ta sổ ra các web ngoài này, fanpage hoặc là Facebook các kiểu, Instagram, rất nhiều thứ. Đấy, anh em cứ tùy chỉnh này sao cho nó đầy đủ. Đấy, nếu đại khái là nó sẽ xác nhận. Đấy, xác nhận thương hiệu, rất nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với việc xin dấu tích nhá. Các bạn thấy vào cái link này support Google, chúng ta sẽ có hai cách. Một là chúng ta sẽ làm trực tiếp trên cái này, hai là các bạn sẽ gửi mail cho nhóm Creator Support. Ở đây mình sẽ làm theo cái cách này nhá. Đây, chúng ta vào cái trang này, đây này, nó bắt chúng ta đăng ký này. Bây giờ chúng ta sẽ thử đăng ký xem. Rồi, tên kênh này anh em này. Đó, tên kênh là Văn Hóng Lazada.
chúng ta sẽ đây. Sau khi đăng ký xong thì chúng tôi sẽ xem xét của các bạn. Chúng tôi sẽ xác minh những kênh chính chủ, kênh về đại diện thương hiệu sáng tạo đó. Cái thứ hai là kênh phải hoàn chỉnh, công khai, có mô tả về từng kênh và dùng đó. Chúng ta gửi thôi. Rồi, và lúc sau chúng ta sẽ nhận được một cái mail các bạn nhé. Gửi cho mình cái mail để xem mình có sẽ được dấu tích hay không. Ok. Đấy, sau khi các bạn gửi xong cái phần đăng ký huy hiệu này, chúng ta sẽ có một cái mail về đây. Đấy. Đây. Thank you for request verify your YouTube channel. We will set respond us coming week, vào tuần tới. Như vậy tuần nữa thì chúng ta mới được cái này thôi. Bây giờ tranh thủ, hoặc là một các bạn có thể dùng luôn được cái này. Đây, mình có một cái này, anh em có thể chat được trực tiếp với support này. Đây. Đấy. Mình có một cái của support này. Đó, không phải đây. Đây, anh em có thể vào trung tâm trợ giúp của đây, hoặc là anh em có thể gửi một cái mail tới mail này, đó là creator support này này. Đại khái anh em paste này này, như này mình sử dụng một cái phương pháp nhanh hơn, là mình sẽ chat trực tiếp với support. Đây. Mình sẽ chat với support nhá. Đó, chết rồi, mình vừa nhầm. Để vào đây khung giờ nhất định này. Rồi, bây giờ mình sẽ thử chat này, anh em một phần chat này. Ở đây thì không biết được. Ô, chat tiếng Việt thế nào? Ô, không chat được tiếng Việt rồi anh ạ. Chat với ông người nước ngoài vậy. Chat tiếng Anh này. Rồi mình sẽ paste kênh của mình ra đây. Đây link address này. Đây, anh em paste kênh của mình sang đây. Đây anh em có thể lấy link kênh của mình là cái này này. Đó, chính là cái này. Đó. Rồi, chúng ta sẽ vào cái phần này. Mình paste sang đây. Tắt cái đi. Đó. Rồi. Mình sẽ xem start. Có chưa rồi? Rồi. Cái này chúng ta sẽ phải chờ nhé. Mình sẽ chat tiếp với ông support này. Và vì là chat tiếng Anh, anh em ở sẵn cho mình cái Google dịch cái nhá. Nhưng mà tiếng Anh em mình yếu. Mình cũng yếu mà, nhưng mà mình sẽ mở sẵn ở đây. Rồi. Phải đợi anh em ạ. Phải đợi đấy anh em. Như vậy mình vừa chat với bà support, tại vì xếp hàng đến 20 ông mới đến lượt mình. Cái thời gian chờ mất gần 1 tiếng đồng hồ nên mình không có quay lại cái đoạn chat vừa rồi. Nhưng đại khái là qua cuộc chat với support của creator của YouTube thì ông ấy có bảo rằng ở cái thời điểm bây giờ thì chờ nó sẽ mất lâu hơn, ít nhất là từ 1 đến 2 tuần. Và sau 1-2 tuần thì người ta sẽ phản hồi qua email. Còn cái thời điểm này rồi, sau khi các bạn điền xong form thì các bạn hầu như là không thể làm gì. Và cái việc mà kiểm tra xác minh thì là do một cái team khác của trên YouTube họ sẽ kiểm tra. Và nếu đủ điều kiện thì người ta sẽ mail cho mình về một cái mail và người ta sẽ tích luôn cho mình, và chúng ta không phải làm gì nữa. Và đây mình chỉ chia sẻ các bạn cách chúng ta đăng ký cái kênh huy hiệu xác minh checkmark trên YouTube như nào và những cái tác dụng của cái huy hiệu checkmark đó. Dù một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh để chờ đón các video tiếp theo. Xin chào các bạn.